Đây là cái lò nướng bánh pizza bằng đất sét mà mình tự đắp. Nhưng trước khi mình giới thiệu về cái lò này thì mọi người phải nghe mình trút một chút cái đã. Đó là vào một buổi sáng tinh mơ, mình ra cánh đồng cỏ tìm chỗ và củi để nung cái lò nướng trong video lần trước. Nói chung là mình cũng không tìm được cây củi nào, nên là mình đã vào xưởng của chị mình lấy luôn cho nhanh. Sau đó thì ba Ý về, mình có nhờ ba Ý châm lửa để mình nung một cái lò nướng. Lúc châm lửa mọi thứ thật suôn sẻ nên mình thấy khá là yên tâm. Cho tới khi ba Ý đặt cái lò nướng lên thì mình thấy nó hơi sai. Cái này không phải là đang nung cái lò nướng mà là đang nướng cái lò của mình thì phải. Và rồi lửa quá lớn cho nên là mình chỉ có thể nhìn nó bất lực thôi. Mọi người cũng thấy rồi đó, nó đã hy sinh. Sau cơn mưa đêm qua thì sáng nay mình ra xúc em nó về. Lúc đầu thì mình dự định là sẽ làm lại một cái lò giống như vậy, nhưng khi thấy nhiều cỏ quá mình lại nảy ra một ý định khác. Tiếp theo thì mình đi cắt cỏ và phơi khô. Lúc này cỏ vẫn còn phủ đầy xương luôn nè. Nếu mà mình có rơm thì mình dùng rơm sẽ tốt hơn, nhưng mình không có thì mình dùng cỏ để thay thế. Mọi người cứ hái thật là nhiều cỏ nha. Khi mà mình trộn với đất sét mà còn dư thì mình để dành nhóm lửa cũng được. Ý, đây là cây cỏ gà này mọi người. Hồi nhỏ thì mình rất là thích hái những cây cỏ này để mà đấu với bạn hàng xóm. Và đây là con gà chiến thắng của mình. Cuối cùng thì mình cũng đi vào vấn đề chính rồi đây. Thì mình sẽ xây một cái bệ gạch rộng 50cm và dài 50cm. Mình cũng trộn xi măng với cát với nước rồi trét đại lên, miễn sao nó dính là được, vì mình cũng không có chuyên nghiệp cho lắm. Còn về cái phần bề mặt trên cùng á, thì có thể mọi người dùng gạch chịu nhiệt hoặc là xi măng chịu nhiệt nha. Sau khi mọi người có được một cái bệ gạch như thế này rồi thì mình sẽ tiếp tục với giai đoạn tiếp theo. Mình dùng giấy thấm nước để mình tạo hình cái lõi cho nó dễ. Còn nếu mà mọi người không có giấy thì có thể dùng cát luôn. Nếu mà mình đã tạo hình cái lõi vừa ý rồi thì mình dùng một lớp giấy ướt mỏng mình phủ lên trên bề mặt, giúp cho đất sét không bị dính vào cát. Bây giờ thì mình chuyển qua giai đoạn nhào đất nha. Thì với cái lò 50cm của mình thì mình dùng 70 kg đất sét trộn với cỏ phơi khô. Tỷ lệ đất sét và cỏ thì mình dùng ngang nhau, cứ thấy cỏ và đất sét quện vào nhau là được. Rồi mình tiếp tục lấy cái phần đất mà mình nhào xong á,
mình đắp lên cái lõi cát. Độ dày mà mình đắp cái lò thì khoảng 10cm. Trong quá trình mà mình đắp đất sét lên á, thì mình nhớ là đất sét phải luôn ẩm, và các cái phần mình đắp lên á, nó phải đều nhau, đừng có chỗ mỏng, chỗ dày, hoặc là chỗ ướt và chỗ khô, thì nó sẽ làm cho lò của mình nó bị nứt. Khi mà mình đắp một cái lớp đất sét mới lên thì mình phải tạo những cái lỗ để mà kết nối giữa hai cái phần đất với nhau. Mình cố gắng tạo hình và chỉnh sửa trong một buổi, vì nếu mà mình để qua ngày hôm sau á, khi đất nó đã cứng lại rồi, mình đắp lớp đất mới lên thì nó sẽ dễ bị nứt. Còn nếu mà mọi người làm không kịp á, thì có thể dùng bao ni lông á, ủ lại cho đất nó mềm, thì sang ngày hôm sau á, mình sẽ tiếp tục chỉnh sửa tiếp. Mình đắp cái cửa dày dặn và cẩn thận một chút, vì nó sẽ đỡ cả phần trên lò, cho nên nó sẽ dễ bị nứt. Mình cũng có khoét một cái lỗ ống khói. Cửa thì mình làm cao 20, rộng là 22cm. Mình ướm tờ giấy vào để cắt chính xác cái kích thước làm nắp. Về nắp lò thì mình có thể đo nó rộng hơn một chút cũng được, nhưng mà đừng có làm nó nhỏ hơn, vì khi mà nó khô lại á, mình sẽ không có đậy vừa cái lò nữa. Nếu mà nó rộng hơn thì mình có thể bào nó cho nó vừa. Mình đang tạo những cái đường rãnh ở mặt sau của nắp lò. Những cái đường rãnh này sẽ giúp cho cái nắp của mình không bị vênh khi khô lại. Còn đây là cái nắp ống khói của mình. Mình sẽ ướm lên thử cho mọi người xem. Thì một tay mình quay phim và một tay mình đậy nắp, cho nên mà mình hơi rung. Vì đất nó còn ướt á, khi mà mình lỡ tay một cái là nó sẽ bị méo luôn. Mọi người nhớ che chắn cẩn thận, tránh nước văng vào, và kiểm tra xem lò có bị nứt hay không. Và đây là lò của mình sau 3 tuần. Thì bên ngoài nó đã khô rồi. Mình bắt đầu rút cái ruột ra. Thì mọi người rút từ từ thôi, để xem là bên trong nó còn ướt nhiều hay không. Tại vì nếu mà nó còn ướt mà mình rút ra hẳn á, thì nó sẽ bị sụp. Khi mình lấy cát ra hết rồi á, thì lúc này lò nó sẽ còn khô và co rút lại nữa. Sau khi lò của mình khô hẳn á, thì nó co lại khoảng 2,5cm. Khi rút cát ra thì mọi người phải dùng cái gì đó để kê cái cửa lò,
Vì đất còn ướt mà ống khói nặng thì sẽ làm cửa bị nứt. Sau 1 tháng thì lò của mình đã khô hẳn từ bên trong và bên ngoài. Mình mới bắt đầu hơ lửa cho lò làm quen với nhiệt. Nhớ là lò phải thật khô thì mình mới đốt lửa nha mọi người, nếu không là lò sẽ bị nứt. Ngày đầu tiên thì mình chỉ châm lửa để mà lò của mình nó quen với cái nhiệt độ cao. Rồi mình theo dõi xem lò của mình nó có bị nứt hay không. Nếu mà mọi người nhìn thấy những cái đường nứt nhỏ trên lò thì mọi người cũng đừng có lo lắng quá, vì đó chỉ là những cái khoảng mà nhiệt nó sẽ đi qua thôi, rồi khi lò nguội thì nó cũng sẽ co lại. Mình thật sự rất là thích khói vào buổi chiều luôn, cảm thấy rất là bình yên. Sau khi mà mình đốt được 1 tiếng với lửa lớn mà lò của mình không bị nổ là mình yên tâm rồi nha mọi người. Ngày hôm sau thì mình bắt đầu test để nướng bánh mì và bánh bông lan thử. Vì test lò cho nên là mình cũng không có làm món gì cầu kỳ cho lắm. Mình chỉ thử coi lò nó chịu được nhiệt bao nhiêu thôi. Để mà lò nó đủ nhiệt nướng bánh á, thì mình cần phải đốt những cây củi to hơn, thì cái lửa than của mình á, nó mới giữ được nhiệt lâu. Lúc đó mà mình đốt cái lửa lớn như vậy nè, mình rất là hồi hộp luôn. Mình sợ cái lò của mình nó bị nứt lắm, nhưng mà may mắn là nó đã an toàn rồi. Nó mà an toàn được 2 lần đầu á, thì những lần sau thì mình cứ thoải mái đốt thôi, không có sao hết. Mọi người lưu ý là khi mà mình làm cái lò đất này á, thì mình phải có mái che nha. Vì nước nó thấm vào thì cái lò nó vẫn rã ra bình thường á. Thì bây giờ ba Ý đang chuẩn bị nhanh 2 ổ bánh mì để mà test lò. Tại vì mình cũng nôn nóng test thử cái lò, nên là mình cứ làm đại 2 ổ bánh mì, dù nó hơi xấu một chút. Mình cũng thử nướng bột bánh bông lan luôn, xem là nó như thế nào. Trước khi mà mình cho bánh vào á, thì mọi người nhớ làm đùa than á sang một góc, rồi mình để bánh vào giữa thì bánh nó sẽ không bị cháy nha. Mình cũng phải canh thời gian để mà mình trở bánh, để bánh nó không bị khét nha. Bánh chín và rất là thơm luôn nha mọi người. Bây giờ thì mình tiếp tục thử bột bánh bông lan luôn. Vỏ bánh mì thì giòn, còn ở bên trong thì chín mềm. Bánh đang nóng giòn, mà mình ăn với sốt phô mai thì thật là tuyệt vời. Đã vậy mình còn ăn kèm với bơ nữa thì siêu béo luôn. Còn bây giờ thì mình sẽ xem thử cái bánh bông lan đã chín chưa nha. Do là cái nồi đất của mình nó hơi dày, cho nên là bánh nó sẽ lâu chín hơn là cái khuôn inox mà mọi người hay dùng nướng bánh. Nên bây giờ mình sẽ nướng lại lần nữa.
Và kết quả thì bánh đã chín vàng và nở bung luôn. Buổi test lò hôm nay thì coi như là lò của mình đã nướng thành công rồi. Vậy là mình đã có một cái lò nướng bánh cho con gái rồi. Cho nên là video sau mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm pizza tại nhà và nướng bằng lò tự đắp luôn. Sẽ có hướng dẫn từ cách nhào bột cho đến cách nướng bánh. Hôm nay thì mình chỉ trút tới đây thôi và hẹn gặp lại mọi người nha.